Xin chào các bạn. Trong video này mình sẽ chia sẻ các bạn một số những cái kiến thức về các phép biến đổi hình học trong toán học cũng như trong các cái môn về đồ họa, Geometric Transformation. Nội dung chính của cái video này mình sẽ trình bày về 3 nội dung. Thứ nhất là nó sẽ đầu tiên nói về phép biến đổi hình học là gì, các phép biến đổi hình học cơ sở và một số phép biến đổi tổ hợp. Biến đổi hình học thực ra là một cái phép ánh xạ một từ một cái tập hợp điểm ban đầu sang một tập hợp điểm khác dựa trên cùng một quy tắc. Các bạn lưu ý ở đây gồm chúng ta sẽ nhấn mạnh cái nội dung đó là phải cùng trên một quy tắc. Vậy thì bản chất của phép biến đổi hình học nó là sự thay đổi vị trí của đối tượng, làm thay đổi đối tượng về hướng, kích thước cũng như là về hình dạng. Hoặc là chúng ta có thể là thay đổi về cùng một lúc cả 3 cái lựa chọn lệnh trên luôn các bạn nhé. Ví dụ trong một tình huống cụ thể đây bạn sẽ nhìn thấy đây là bức ảnh ban đầu của mình, nó là một quyển sách đúng không ạ? Khi đặt trong một cái bối cảnh khác ở bên bức ảnh của nằm bên tay phải thì khi đó cái bức hình đó của mình đã được thứ nhất là xoay hướng, thứ hai tiếp theo đó là tịnh tiến, và thứ ba là chia theo tỷ lệ, tức là kích thước tỷ lệ làm giảm đi để làm sao vừa kít với khung hình ở bên cái bối cảnh của cái hình B. Đấy là một cái phép minh họa về việc là chúng ta biến đổi hình học. Vậy thì chúng ta sẽ có các phép biến đổi như là biến đổi cơ sở hoặc là biến đổi tổ hợp. Biến đổi cơ sở là gồm có các cái phép biến đổi như là tịnh tiến, phản chiếu, phép xoay, phép tỷ lệ, phép trượt nghiêng. Một số các phép biến đổi tổ hợp như là biến đổi Euclidean là sự kết hợp của các biến đổi cơ sở gồm có translation và rotation, hoặc là biến đổi đồng dạng và biến đổi affine. Thì trong cái clip này mình sẽ chia sẻ một số các cái phép biến đổi này. Thứ nhất mình xin trình bày về cái việc là phép biến đổi tịnh tiến, translation. Biến đổi tịnh tiến chẳng qua đó là cái sự dịch chuyển của một cái hình từ một nơi này sang một hình hoặc là một điểm, từ một nơi này sang một nơi khác và nơi khác, và cụ thể đây nó có thể là dịch chuyển sang trái, sang phải, lên trên hoặc là xuống dưới tùy theo. Và khi đó cái ma trận biến đổi của phép biến đổi tịnh tiến nó sẽ có dạng là như thế này. Các bạn sẽ nhìn thấy cái ma trận chúng ta sẽ có cái dạng là Tx và Ti như thế này. Trong đó Tx là cái giá trị dịch chuyển theo chiều x, theo chiều x này ạ. Còn Ti là giá trị mà chúng ta có thể dịch chuyển theo chiều y. Lát nữa mình sẽ minh họa trên một cái file Excel cho các bạn nhìn thấy cái phép biến đổi các phép biến đổi hình học nó sẽ hình dung như thế nào nhé. Tiếp theo này, đó sẽ là phép phản chiếu. Phép phản chiếu reflection. Phép phản chiếu thực ra là cái sự biến đổi, các phép biến đổi là biểu thị cái sự lật của một cái hình nào đó thôi. Thì lật ở đây thì nó có thể là lật theo trục x, trục y, hoặc là theo cả hai trục, hoặc là theo cả hai trục ở đây có nghĩa là theo góc tọa độ ạ, hoặc là theo một cái đường thẳng nào đó. Thì đây ví dụ như là nếu như mà chúng ta chúng ta chiếu lật qua cái hình cái trục x thì cái ma trận biến đổi của chúng ta sẽ có dạng là 1-1 ở đây các bạn nhé. Còn nếu như chúng ta biến đổi lật qua trục tung là trục y thì khi này các bạn sẽ nhìn thấy cái ma trận biến đổi của mình nó sẽ có dạng là -1-1, nó ngược với cái ở trên đúng không ạ? Hoặc là chúng ta có phép biến đổi qua trục tọa độ, được chưa? Qua trục tọa độ thì ở đây chúng ta sẽ có ma trận biến đổi nó sẽ có giá trị là -1 và -1 ở đây. Còn biến đổi qua một đường thẳng thì đây chính là cái ma trận biến đổi của nó. Bây giờ mình sẽ minh họa hai cái này trước bằng cái việc là mình sẽ sử dụng một cái file Excel, trên đấy nó thể hiện các phép biến đổi hình học. Đây các bạn sẽ hình dung đây là một cái file Excel mà mình đã biến đổi cái ma trận biến đổi, dùng cái ma trận biến đổi kết hợp với phép dịch chuyển. Đây là ví dụ về phép tịnh tiến translation. Khi mà phép tịnh tiến ở đây thì mình sẽ đặt cái ma trận biến đổi của nó có dạng là 1-1-1, và đây chính là hai giá trị Tx, Ti. Tx thì tương ứng với việc là nó sẽ dịch chuyển theo chiều là trục hoành, còn Ti là dịch chuyển theo trục y là trục tung đó. Bây giờ giả sử khi nào đó mình thay đổi giá trị Tx, Ti ở đây thì cái
cái bức hình coi như cái ngôi nhà này của mình nó cũng sẽ dịch chuyển theo tương ứng. Ở đây ngôi nhà màu xanh là ngôi nhà ở vị trí ban đầu, còn ngôi nhà màu vàng này là chính là cái ngôi nhà nó nằm ở một cái vị trí sau khi chúng ta tịnh tiến translation. Đó. Bây giờ giả sử mình sẽ thay đổi, ví dụ đây là 5 5, thấy không ạ? Các bạn sẽ thấy cái ngôi nhà của mình sẽ dịch chuyển theo chiều x là 5, chiều y là 5. Hoặc là mình có thể thay đổi ở đây sẽ là 17 đi chẳng hạn, thì các bạn sẽ nhìn thấy cái độ dịch chuyển nó cũng sẽ bị lệch đi dựa theo cái hình minh họa này. Tương tự như vậy chúng ta sẽ có, lát nữa mình sẽ minh họa bằng reflection và theo chiều x và reflection theo chiều y. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để chúng ta có thể làm được trên cái file Excel như thế này nhé. Đầu tiên các bạn sẽ tạo mới một file Excel. Trên file này các bạn sẽ nhập cho mình cái tọa độ của chúng để vẽ. Thực ra để vẽ nên mình vẽ được cái ngôi nhà dạng như thế này thì mình lấy các điểm tọa độ của nó thôi. Cái dòng đầu tiên này sẽ là tương ứng với tọa độ x và dưới là sẽ tương ứng với tọa độ của y. Thì ví dụ ứng với điểm 10, 12 này nó sẽ cho mình ra một cái điểm tọa độ của một cái vị trí nào đó, đúng chưa? Thì ví dụ đây là 10. Ở đây chúng ta sẽ có là 12 chính là cái điểm này ạ, 12 10 chính là cái điểm này. Đúng chưa? 20 10, 20 10 thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là 20 và 10 thì là tọa độ của điểm này. Cũng như vậy thì mình sẽ hình thành ra một cái hình giống như cái hình ngôi nhà như thế này. Bây giờ mình sẽ nhập cho các bạn thấy nhé. Yeah. Tại đây mình sẽ vẽ cái hình ngôi nhà bằng cách chúng ta sử dụng chức năng là chèn biểu đồ ở trong Excel. Và bây giờ mình sẽ làm như sau này, mình sẽ bôi chọn hai cái dòng dữ liệu này, sau đó mình sẽ vào Insert, chọn dạng biểu đồ là Scatter này, và mình sẽ chọn cái dạng biểu đồ là này. Đó. Ở đây các bạn sẽ nhìn thấy cái phần này của mình nó không có khớp, đúng không ạ? Cái tọa độ 20 20 này nó chưa có khớp. Nên mình sẽ thiếu một cái tọa độ 20 20 cái ở chỗ phần vị trí này. Đó, bạn sẽ nhìn thấy chưa ạ? Thì đây chính là cái biểu đồ sau khi mình đã thực hiện vẽ như thế này. Rồi, sau đó tiếp theo là mình sẽ tạo một cái ma trận biến đổi ở phần này. Đây là ma trận biến đổi nhá. Giả sử ở đây mình sẽ cho là phép tịnh tiến. Đây chính là giá trị A, Tx này. Các giá trị còn lại ở đây sẽ là 0 0.
Rồi bây giờ để hiển thị cái phép tịnh tiến này của mình sẽ ra một cái hình ở phía bên này. Thì khi đó mình sẽ thực hiện nhân hai ma trận. Thực ra phép biến đổi tịnh tiến này thực chất nó sẽ là lấy tọa độ của các điểm này mình sẽ nhân với ma trận biến đổi thì nó sẽ ra một cái tọa độ mới. Nó dịch chuyển tới cái vị trí nào thì tương ứng nó sẽ hiển thị kiểu dạng như vậy. Thế bây giờ mình sẽ thực hiện làm cái thao tác nhân hai ma trận nha. Ở đây các bạn để ý dùm mình, đây là trên này thì cái điểm của mình nó chỉ gồm có hai tọa độ x và y thôi, mà ở dưới thì ma trận biến đổi của mình có dạng là 3 như thế này. Thì để biến đổi ấy, thì mình có thể là gõ hết các số 1 vào đây. Ma trận biến đổi của mình sẽ ra dạng như này. Thì khi đó đây là tọa độ của ma trận A, đây là tọa độ của ma trận B và đây là tọa độ của ma trận C là sau khi biến đổi. Thì ma trận C này để muốn nhân hai ma trận thì các bạn sẽ dùng cái cách đó là chúng ta sẽ nhân tọa độ của nhân cột sau đó tương ứng với dòng, chưa ạ? Cột của ma trận A tương ứng với hàng của ma trận B, cứ tương tự như vậy. Chúng ta nhân cột này thì sẽ ra vị trí này. Cứ tương tự như vậy là chúng ta sẽ nhân ra. Bây giờ mình sẽ nhân cho các bạn thấy nhé. Tọa độ của điểm này, đúng không ạ? Ta lấy giá trị tại điểm này. Chúng ta nhân với tọa độ điểm này. Chúng ta sẽ cộng với cái này. Ta nhân với đây. Ta sẽ cộng với cái này. Nhân với cái này. Sau đó chúng ta enter. Thì khi đó chúng ta sẽ được tọa độ mới ở đây chính là 17. Tương tự như vậy, chúng ta cũng sẽ nhân. Thì ở đây để các bạn sẽ nhìn thấy ma trận biến đổi của chúng ta sẽ, cái phần mà ma trận này nó sẽ luôn luôn là cố định, đúng không ạ? Cố định là các cái vị trí này. Thì khi mà chúng ta nhân với giá trị B6 thì chúng ta sẽ F4, đúng không ạ? C6 chúng ta cũng F4. D6 chúng ta cũng F4 để chúng ta cố định. Rồi bây giờ mình sẽ thực hiện ở phía dưới, chúng ta cũng nhân tương tự. Rồi sau khi chúng ta làm xong thì chúng ta sẽ kéo công thức sang bên này. Đó, thì chúng ta sẽ được tọa độ các điểm mới của chúng ta sẽ điểm bên này. Chưa? Rồi, bây giờ mình sẽ thực hiện cái phép biến đổi tịnh tiến như sau. Mình sẽ làm như sau này. Mình sẽ, thay vì bây giờ mình có cái bức hình A này rồi, bây giờ mình sẽ tạo thêm một cái bức hình B bằng cách là thêm cái tọa độ tại cái trên cùng một cái biểu đồ, mình sẽ thêm các giá trị của biểu đồ mới này. Đây, mình sẽ làm như sau. Mình chọn cái biểu đồ này, sau đó mình sẽ vào Format. Xin lỗi, mình sẽ vào Design. Mình nhấn vào mục Select Data. Thì trong này các bạn sẽ nhìn thấy có một cái biểu đồ có dạng là series 1 áp dụng cho hai dòng dữ liệu này rồi. Bây giờ mình sẽ add thêm một cái series nữa. Đấy, thì cái series name này mình sẽ, cái cột này mình có thể để trống. Ở dưới này mình sẽ đặt thêm một cái series của theo trục X, thì mình sẽ chọn cái tọa độ của dòng này. Rồi sau đó tiếp cái dưới thì mình sẽ chọn tọa độ của cái dòng dưới này, được chưa ạ? Sau đó nhấn OK. Đây mình đã bị thiếu một cái phần nào đó, ở đây trang 7 này. Các bạn sẽ nhìn thấy cái tọa độ này nó có vấn đề, đúng không ạ? Chỗ này do mình chưa có F4 này các bạn ơi.
A3 và D7 của mình là F4, mình chọn F4. Đấy, các bạn có hình dung không ạ? Thì khi này mình sẽ nhìn thấy cái giả sử đây mình sẽ thay đổi là 14 thì cái phép tịnh tiến của nó, dịch chuyển của nó cũng thay đổi theo. Đó, TI là 10. Các bạn sẽ nhìn thấy không ạ? Thì đấy là phép biến đổi translation, và mình đã vừa hướng dẫn các bạn cái cách mà mình tạo ra cái biểu đồ minh họa trên file Excel như thế này. Bây giờ từ những cái phép biến đổi sau thì mình sẽ không làm lại cái này nữa, tại vì tọa độ nó vẫn như nhau, phép nhân ma trận vẫn như nhau, và chỉ thay đổi cái phần phép chuyển đổi này thôi. Được chưa? Mình sẽ minh họa trực tiếp bằng cái file cũ kia của mình. Sau đó mình sẽ minh họa cho các bạn bằng phép phản chiếu. Thì phép phản chiếu trong cái phần demo này của mình, bạn sẽ nhìn thấy phép phản chiếu thì đây cũng thực chất là nhân của hai ma trận, đúng không ạ? Thì phép phản chiếu nếu như mà tọa độ ma trận biến đổi của mình sẽ là 1 và trừ 1 thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình nó sẽ là phản chiếu qua trục x. Còn nếu như mà phép biến đổi theo trục y thì các bạn sẽ nhìn thấy cái ma trận biến đổi của nó là trừ 1 và 1. Thì khi này nó sẽ phản chiếu qua trục tung. Đây, hoặc là bây giờ mình sẽ biến đổi ma trận biến đổi của mình biến đổi theo cả hai chiều đi, và x vừa x và vừa y, thì khi này cái ma trận biến đổi của mình nó sẽ có dạng như thế này, trừ 1 và trừ 1, thì nó sẽ biến đổi qua trục tọa độ như thế này. Đó, các bạn hình dung chưa ạ? Rồi tiếp theo mình sẽ trình bày về phép xoay. Đó. Phép xoay thì rotation là một cái phép biến đổi nhằm thay đổi hướng của đối tượng. Và một phép quay ấy, rotation chúng ta sẽ cần có hai cái giá trị, đó là chúng ta sẽ cần phải biết hai cái điều, đó là thứ nhất là cái tâm quay và thứ hai là cái góc quay. Và theo quy định là góc quay mà ngược kim đồng hồ thì gọi là góc quay theo chiều dương, được chưa ạ? Vậy thì khi này cái ma trận biến đổi của phép xoay đó chính nó có dạng là cos alpha, được chưa ạ? Cos alpha, sin alpha và trừ sin nó sẽ hơi ngược nhau một chút như thế này ở vị trí này. Thì khi đó sau khi ma trận chúng ta biến đổi nhân ra thì nó sẽ có dạng là x phẩy, tọa độ mới nó sẽ có dạng là cos alpha nhân x trừ đi sin alpha nhân y, được chưa? Và y phẩy nó sẽ có dạng như thế này. Bây giờ mình sẽ minh họa cho các bạn cái phép tịnh tiến, xin lỗi, phép xoay. Đây, phép xoay. Phép xoay thì ở đây mình sẽ đây các bạn sẽ nhìn thấy đây mình sẽ đặt là cos của góc theta, đây alpha ở đây của mình sẽ là pi chia 6 tương ứng với là 30 độ, đúng chưa? Thì ở đây mình sẽ ghi ở đây là cos của cái giá trị này, giá trị tại ô này, đây cũng là cos của giá trị tại ô này, chỗ này sẽ là trừ sin và chỗ này sẽ là sin. Và khi nhân hai ma trận nhau thì mình sẽ được một góc xoay như thế này. Đó, các bạn tưởng tượng không ạ? Đây giả sử mình sẽ là pi chia 6 và là pi chia 4 đi chẳng hạn, thì các bạn sẽ nhìn thấy góc quay nó sẽ khác hẳn như thế này. Thì đấy là rotation. Còn nếu như chúng ta sẽ góc quay, ở đây các bạn sẽ nhìn thấy góc quay của mình là theo chiều ngược lên, ngược kim đồng hồ, đúng không ạ? Thiên chiều dương. Còn nếu như mà góc quay của mình theo chiều là thuận theo kim đồng hồ ạ, ngược lại như thế này, thì khi đó các bạn chỉ cần phép biến đổi của mình ở đây sẽ không phải là trừ sin nữa, chúng ta sẽ đổi hai giá trị này cho nhau. Lúc trước cái này giá trị là âm và đây là dương, bây giờ chúng ta ngược lại, chúng ta đặt cái giá trị này là âm và chỗ này sẽ là dương của sin ạ. Thì khi đó chúng ta sẽ có một cái góc quay phép xoay rotation có dạng như thế này. Giả sử đây mình cũng có thể thay đổi, ví dụ đây là chia cho 4 đi, thì các bạn sẽ nhìn thấy góc xoay của mình nó sẽ khác luôn, được chưa ạ? Thì đấy chính là cái phép mà biến đổi là xoay. Tiếp theo mình sẽ giới thiệu về các bạn là phép mà biến đổi tỷ lệ, là nó là scale. Scale là một cái phép biến đổi giúp chúng ta co giãn đối tượng và
ở đây có giá trị SX và SY được gọi là hệ số co giãn theo trục OX hoặc là theo trục OY. Nếu như ở đây chúng ta SX của chúng ta bằng SY của chúng ta bằng 1 thì đối tượng đó nó sẽ co giãn theo trục X. Còn nếu SX bằng 1 thì đối tượng nó sẽ co giãn theo trục OY. Còn nếu như SX và bằng SY thì đây được gọi là phép biến đổi đồng dạng uniform scaling. Chưa? Và khi đó nó sẽ bảo toàn cái tính cân xứng của đối tượng khi mà chúng ta scale. Còn khi mà SX bằng giá trị SY nhưng mà nhỏ hơn 1 thì đây được gọi là phép thu nhỏ. Còn ngược lại, chúng ta khi mà nó lớn hơn 1 thì đây được gọi là phép phóng to. Thì đấy là hai cái phần lý thuyết mình trình bày. Và cái ma trận biến đổi của phép biến đổi tỷ lệ scale nó sẽ có dạng như thế này, SX và SY. Dưới này là 1, đây các bạn sẽ nhìn. Bây giờ sẽ minh họa trên file Excel cho các bạn thấy nha. Đây, scale này. Các bạn sẽ nhìn thấy phần tỷ lệ scale thì cái hình ban đầu của mình nó rất là nhỏ. Thì sau khi nó scale được phóng to như này và ở đây cái tỷ lệ biến đổi đồng dạng của mình, giá trị SX và SY của mình nó sẽ bằng nhau. Thì khi đó các bạn thấy là khi mà chúng ta scaling nó lên thì cái nó sẽ cái bức hình của chúng ta sẽ đảm bảo tính cân xứng và rất là đồng dạng, đúng không ạ? Đồng dạng. Thì đó là phép biến đổi scaling. Tiếp theo, tương tự như vậy thì bạn cũng có thể là áp dụng các cái phép khác. Ví dụ như bạn cho cái SX và SY của mình nhỏ hơn 1 đi chẳng hạn, thì khi đó phép biến đổi của mình sẽ là thu nhỏ, thì bạn cũng sẽ nhìn thấy dạng như thế nào nhé. Rồi tương tự mình sẽ có một cái phép biến đổi đó là phép trượt nghiêng. Phép trượt nghiêng shear là phép biến đổi làm thay đổi cái hình dạng của đối tượng. Thì khi mà chúng ta thay đổi cái phép biến đổi trượt nghiêng này ấy, thì nó sẽ có cái dạng như sau. Nếu như chúng ta phép biến đổi của chúng ta theo trục X, tức là theo trục X thì các bạn sẽ nhìn thấy là khi đó cái nó sẽ làm thay đổi cái giá trị tại hoành độ, tức là tại giá trị của trục X ạ. Còn tung độ của chúng ta giữ nguyên. Đây các bạn nhìn vào cái hình này, các bạn thấy cái hình vuông này của mình ban đầu nó sẽ là như thế này. Nhưng mà sau sử dụng một cái phép biến đổi trượt nghiêng thì khi đó cái giá trị tại trục X của mình nó sẽ bị thay đổi. Đây, hai cái điểm này nó vẫn giữ nguyên đặt vị trí này, nhưng mà hai cái điểm ở trên của chúng ta đã bị trượt sang một phía bên tay trái, xin lỗi, bên tay phải, một cái tọa độ là SX trượt nghiêng lại, chúng ta trượt nghiêng sang thì cái khi đấy chúng ta chiếu xuống ở dưới này thì cái tọa độ trục tung của chúng ta đã bị thay đổi. Xin lỗi, cái tọa độ trục hoành của chúng ta đã bị thay đổi đối với hai điểm này. Tương tự như vậy chúng ta sẽ có trượt nghiêng nhưng mà phép trượt nghiêng theo trục Y, biến dạng theo trục Y. Thì khi mà biến dạng theo trục Y thì tọa độ tại tung độ vẫn là của chúng ta là bị thay đổi. Còn cái tọa độ ở trên trục hoành của chúng ta là còn giữ nguyên. Được chưa? Thì cái ma trận biến đổi của phép shear theo trục Y thì nó sẽ có dạng là SHY, chúng ta sẽ đặt tại vị trí nào. Còn và đây chính là ma trận của phép biến đổi shear, thì chúng ta sẽ có dạng như thế này. Cơ bản là chúng ta sẽ có dạng như thế này. Bây giờ chúng ta sẽ xem cái phần shearing. Phép biến đổi trượt nghiêng. Bây giờ giả sử mình sẽ thay đổi cái vị trí ở đây, nó sẽ là 4 đi chẳng hạn, thì các bạn sẽ nhìn thấy cái tọa độ nó thay đổi không ạ? 2 đi. Đó, thì các bạn sẽ nhìn thấy cái tung độ của nó đã bị thay đổi. Còn bây giờ mình sẽ làm một phép trượt nghiêng theo trục. Đó, shearing theo trục Y thì các bạn sẽ thấy là cái giá trị nó sẽ dạng như thế này. Rồi tiếp theo mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cái phép biến đổi, đó là sự kết hợp mà các phép biến đổi tổ hợp. Phép biến đổi tổ hợp ở đây là sự kết hợp của hai phép biến đổi là translation và rotation, tức là chúng ta vừa tịnh tiến và vừa xoay. Thế về vừa tịnh tiến vừa xoay thì chúng ta sẽ kết hợp của hai ma trận này thì chúng ta sẽ được một cái dạng ma trận như sau. Các bạn sẽ nhìn thấy cái phần ma trận đây, từ đây khung đây chính là ma trận của phép xoay, đúng không ạ? Kết hợp với phép tịnh tiến chúng ta ở đây chúng ta sẽ có TX và TY ở vị trí này.
Khi hai cái này kết hợp với nhau thì chúng ta sẽ được một phép biến đổi Euclidean là kết hợp của hai phép biến đổi này. Bây giờ mình sẽ minh họa trên file Excel cho các bạn thấy nhé. Đây là phép biến đổi Euclidean. Thì khi này mình cũng làm tương tự như các phần khác. Chỗ này mình sẽ viết cos, chỗ này là sin trừ sin, đúng không ạ? Và hai vị trí này là tx, ti. Và khi này các bạn sẽ nhìn thấy là ma trận biến đổi của mình là vừa tịnh tiến và vừa xoay cái giá trị này. Còn tiếp theo là biến đổi đồng dạng simulatory. Biến đổi đồng dạng thực chất đó là biến đổi của ba phép xoay, tức là nó sự kết hợp của Euclidean là có nghĩa là gồm có xoay tịnh tiến và kết hợp với tỷ lệ phép scaling, tỷ lệ đều, uniform scaling. Thì khi đó chúng ta sẽ có cái ma trận biến đổi dạng như thế này. Đấy, trong đó chúng ta sẽ có cái giá trị này chính là cái giá trị mà scale á, chúng ta có tỷ lệ scale, đây là giá trị tỷ lệ scale và đồng dạng luôn. Đồng dạng thì tất cả vị trí này các bạn sẽ nhìn thấy là nó sẽ có giá trị ở đây luôn. Thì khi đó chúng ta sẽ có cái ma trận của phép biến đổi, nó sẽ có dạng như thế này. Và tương tự như vậy các bạn cũng sẽ áp dụng là tỷ lệ, các bạn viết code sin rồi tương ứng với cái giá trị mà mình đã viết ở trên. Và scale ở đây của mình là 4 chẳng hạn. Đấy. Góc xoay của mình vẫn là 30, tx là 3, ti là 5. Và khi đó chúng ta sẽ có góc xoay rồi. Simulatory còn sẽ có dạng như thế này. Tương tự như vậy thì các bạn sẽ sử dụng cái cách này để chúng ta dùng cho phép biến đổi apply là sự kết hợp của 4 cái phép cơ sở, đó là rotation, translation, scale và shearing, để chúng ta ra cái phép biến đổi apply trong hình học nhé. Vậy là video vừa rồi mình đã chia sẻ với các bạn một số các phép biến đổi cơ sở và tổ hợp rồi, và hy vọng rằng cái video này sẽ hữu ích cho các bạn. Xin chào tạm biệt.